tiện cô, ánh mắt trông bình thản, nhưng nếu ai để ý kỹ sẽ nhận ra anh có chút căng thẳng khác thường. Không ai biết rằng đằng sau sự bình tĩnh ấy là cả một kế hoạch đã được chuẩn bị suốt nhiều tuần. Khi đạo diễn vừa định hô action, Vương Hạc Đệ bỗng xin tạm dừng. Cả trường quay sững lại, anh bước lên một bước, quay người về phía Bạch Lộc. Giọng anh trầm xuống, chậm rãi nhưng rõ ràng, cho tôi 1 phút, không phải với tư cách diễn viên, mà là với tư cách một người đàn ông. Trong ánh nhìn ngỡ ngàng của tất cả mọi người, Vương Hạc Đệ từ từ quỳ xuống. Một chiếc hộp nhẫn nhỏ được mở ra, viên kim cương lấp lánh phản chiếu ánh đèn sân khấu, sáng đến mức khiến nhiều người phải nheo mắt. Khoảnh khắc ấy, Bạch Lộc hoàn toàn sững sờ, cô đưa tay che miệng, đôi mắt mở to, dường như không tin nổi điều đang diễn ra trước mắt mình. Không còn là nhân vật trong kịch bản, không còn là cảnh quay được dàn dựng, đó là khoảnh khắc chân thật nhất của cảm xúc con người. Vương Hạc Đệ nhìn cô, ánh mắt kiên định nhưng cũng đầy dịu dàng. Anh không biết tương lai sẽ dài bao lâu, cũng không dám hứa điều gì quá hoa mỹ, nhưng anh biết, từ ngày có em, mọi vai diễn trong đời anh đều trở nên có ý nghĩa hơn. Bạch Lộc, em có đồng ý cùng anh viết tiếp kịch bản của cuộc đời này không? Chỉ vài giây im lặng trôi qua, nhưng với những người có mặt tại đó, nó dài như cả một đời người. Rồi Bạch Lộc gật đầu, vừa khóc vừa cười, cô không nói nên lời, chỉ có thể run run đáp lại bằng một tiếng, em đồng ý. Ngay khoảnh khắc chiếc nhẫn được đeo vào tay, cả trường quay vỡ òa, tiếng vỗ tay, tiếng reo hò, tiếng hét của ekip hòa vào nhau, tạo thành một làn sóng cảm xúc chưa từng có người rơi nước mắt, có người ôm chầm lấy đồng nghiệp bên cạnh, như thể chính họ cũng vừa chứng kiến một điều kỳ diệu. Đạo diễn sau đó chỉ có thể cười bất lực nói, cảnh này, dù có quay lại cả đời cũng không thể nào chân thật hơn. Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc vốn đã là cặp đôi được khán giả yêu thích nhờ sự ăn ý trên màn ảnh. Từ ánh mắt, cử chỉ đến từng đoạn đối thoại, họ luôn mang lại cảm giác tự nhiên, khiến người xem tin rằng giữa họ tồn tại một sợi dây liên kết đặc biệt. Nhưng không ai ngờ rằng, sợi dây ấy đã vượt qua ranh giới của diễn xuất. Theo những người trong ekip chia sẻ, Vương Hạc Đệ luôn là người âm thầm quan tâm đến Bạch Lộc, từ việc nhắc cô giữ ấm khi quay đêm, đến việc chuẩn bị đồ ăn khi cô làm việc quá sức. Còn Bạch Lộc, bằng sự dịu dàng và thấu hiểu, đã trở thành chỗ dựa tinh thần vững chắc cho anh giữa áp lực của danh tiếng. Chỉ vài phút sau khi đoạn clip cầu hôn bị rò rỉ, mạng xã hội gần như tê liệt. Các từ khóa liên quan đến Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đồng loạt leo lên top tìm kiếm. Bình luận tràn ngập khắp nơi, tôi không xem phim mà vẫn khóc, đây là cầu hôn ngoài đời hay đang quay phim vậy? Nếu đây là giả, xin hãy cho tôi giả cả đời. Người hâm mộ chia thành nhiều cảm xúc, có người vỡ òa hạnh phúc, có người vừa chúc phúc vừa rơi nước mắt, cũng có người chỉ biết lặng im nhìn lại khoảnh khắc ấy hàng chục lần, như sợ mình bỏ lỡ một chi tiết nhỏ nào đó. Cầu hôn tại trường quay nơi gắn liền với nghề nghiệp và đam mê không chỉ là một hành động lãng mạn, mà còn là một lời khẳng định mạnh mẽ. Vương Hạc Đệ không chọn nhà hàng sang trọng hay bãi biển riêng tư, anh chọn chính nơi cả hai đã cùng nhau trải qua bao vất vả, mồ hôi và cảm xúc. Điều đó như nói rằng anh yêu em không chỉ trong những khoảnh khắc đẹp đẽ mà cả trong những ngày làm việc mệt mỏi nhất. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, nhưng khoảnh khắc Vương Hạc Đệ quỳ xuống và Bạch Lộc gật đầu giữa hàng trăm ánh mắt chứng kiến đã trở thành một biểu tượng của tình yêu chân thành giữa thế giới hào nhoáng. Giữa làng giải trí đầy biến động, nơi cảm xúc thường bị nghi ngờ là diễn xuất, thì giây phút ấy đã chứng minh rằng vẫn có những tình cảm thật đủ mạnh để khiến cả sân khấu bùng nổ. Và có lẽ, với rất nhiều người, đó không chỉ là một lời cầu hôn, mà là niềm tin rằng tình yêu, nếu đủ dũng cảm, sẽ luôn tìm được cách tỏa sáng. Sau khi trường quay dần ổn định trở lại, mọi người vẫn chưa thể quay về nhịp làm việc ban đầu. Máy quay tắt đi, nhưng cảm xúc thì vẫn còn nguyên vẹn, thậm chí còn dâng trào hơn lúc ghi hình. Bạch Lộc ngồi xuống ghế, hai tay vẫn ôm chặt chiếc hộp nhẫn như sợ chỉ cần buông ra, mọi thứ sẽ tan biến như một giấc mơ ngắn ngủi. Vương Hạc Đệ đứng cạnh cô, không nói nhiều, chỉ lặng lẽ nắm tay. Đó không phải là cái nắm tay phô trương trước ống kính, mà là một cử chỉ rất đời, rất thật, như để trấn an rằng anh đang ở đây, chuyện này là thật. Có người trong ekip kể lại rằng Bạch Lộc đã bật khóc thêm một lần nữa sau hậu trường, không phải vì xúc động quá mức, mà vì cảm giác được yêu và được chọn giữa vô vàn ánh đèn sân khấu, giữa một thế giới nơi mọi thứ đều có thể bị nghi ngờ. Trong khoảnh khắc cầu hôn, Bạch Lộc gần như không thể nói thành câu, nhưng sau đó, khi đã bình tĩnh hơn, cô quay sang Vương Hạc Đệ và nói rất khẽ, đủ để chỉ hai người nghe, em từng nghĩ những chuyện như thế này chỉ tồn tại trong kịch bản. Câu nói ấy khiến Vương Hạc Đệ mỉm cười, anh hiểu rõ hơn ai hết rằng đối với một nữ diễn viên, ranh giới giữa vai diễn và đời thực đôi khi rất mong manh. Chính vì vậy, anh mới chọn cách cầu hôn không cần hoa mỹ, không cần lời thoại được trau chuốt, mà chỉ cần một lời hứa chân thành. Điều khiến nhiều người xúc động hơn cả chính là phản ứng của những diễn viên và nhân viên trong đoàn phim. Không có sự ồn ào quá mức, không có ai cố chen vào khoảnh khắc riêng tư ấy. Tất cả đều giữ một khoảng cách vừa đủ, như một sự tôn trọng ngầm dành cho tình yêu của hai người. Một nữ diễn viên phụ sau đó đã chia sẻ, làm nghề lâu rồi,
Tôi hiếm khi thấy một lời cầu hôn nào khiến người ta không nghi ngờ. Nhưng hôm đó, không ai nghĩ đây là diễn. Có người từng nói, yêu trong giới giải trí là một canh bạc. Nhưng Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc dường như đã chọn đặt cược bằng sự thẳng thắn và dũng cảm. Cầu hôn ngay tại trường quay nơi gắn liền với công việc không chỉ là một hành động lãng mạn, mà còn là lời tuyên bố rằng họ không trốn tránh sự thật. Họ không phủ nhận áp lực dư luận, không né tránh ánh mắt soi xét. Thay vào đó, họ chọn cách đối diện cùng nhau, ngay tại nơi mọi ánh nhìn đều tập trung. Đối với người hâm mộ, khoảnh khắc ấy giống như một món quà bất ngờ. Nhiều fan lâu năm chia sẻ rằng họ đã đồng hành cùng Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc từ những ngày đầu, chứng kiến từng vai diễn, từng lần bị chỉ trích, từng lúc áp lực đè nặng. Và rồi, giữa bao tin đồn tan hợp, một lời cầu hôn xuất hiện như lời hồi đáp đẹp nhất. Có fan viết không cần biết tương lai thế nào, chỉ riêng khoảnh khắc này thôi, tôi đã tin rằng họ từng yêu nhau thật. Dĩ nhiên, không phải ai cũng sẵn sàng tin, một bộ phận anti-fan cho rằng đây chỉ là chiêu trò quảng bá. Nhưng điều lạ lùng là, những lời hoài nghi ấy lại trở nên yếu ớt trước cảm xúc quá chân thật của hai nhân vật chính, bởi diễn xuất có thể hoàn hảo, nhưng ánh mắt run rẩy khi quỳ xuống hay đôi tay lúng túng khi đeo nhẫn là những thứ rất khó dàn dựng. Giới truyền thông lập tức vào cuộc, phân tích từng chi tiết nhỏ. Chiếc nhẫn kim cương đến từ thương hiệu nào, giá trị bao nhiêu, ai là người lên kế hoạch. Nhưng giữa vô số câu hỏi ấy, vẫn có một điều khiến người ta suy ngẫm, liệu tình yêu của người nổi tiếng có nhất thiết phải được mổ xẻ đến từng cm? Có lẽ, điều đẹp nhất của khoảnh khắc ấy không nằm ở giá trị chiếc nhẫn mà ở sự can đảm dám yêu công khai, dám chịu trách nhiệm với lựa chọn của mình. Nhiều năm sau, khi bộ phim kết thúc, khi những vai diễn mới xuất hiện, người ta có thể quên đi cốt truyện, quên đi lời thoại. Nhưng khoảnh khắc Vương Hạc Đệ quỳ xuống tại trường quay có lẽ sẽ vẫn được nhắc lại như một truyền thuyết nhỏ của giới giải trí. Không phải vì nó quá ồn ào, mà vì nó quá thật. Ánh đèn sân khấu có thể tắt, máy quay có thể ngừng chạy, nhưng cảm xúc thì không thể tua lại. Lời cầu hôn ấy, dù tương lai ra sao, vẫn là một khoảnh khắc đã tồn tại, đã chạm đến trái tim của rất nhiều người. Và đôi khi, chỉ cần một khoảnh khắc như thế, người ta đã đủ tin rằng giữa thế giới đầy toan tính, vẫn có những tình yêu bắt đầu từ sự chân thành.